Welcome to Google Sheet. Xin chào các bạn đến với Google Sheet. Hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu về chủ đề đếm số học viên theo điều kiện từ USheet. Chúng ta có cái danh sheet điểm danh của các học viên. Chúng ta mỗi ngày chúng ta sẽ điểm danh một sheet. Như vậy khi chúng ta cần tổng hợp lại số sheet này, chúng ta cần đếm số học viên thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Thì trong cái video 021 tôi đã hướng dẫn các bạn cách tìm kiếm dữ liệu từ nhiều sheet dựa trên cái tên sheet đó là số ngày. Thì hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn tổng hợp đếm cái số học viên của từng ngày đó dựa trên cái tên sheet đó là cái cột ngày. Thì các bạn có thể vào cái link file, chúng ta bấm vào cái quét cái mã QR code, chúng ta tải file về để chúng ta tham khảo. Thì trong cái này tôi sử dụng đó là cái hàm là hàm write formula, hàm map, hàm toCool, hàm lambda đây bổ sung cho hàm map, hàm countif, iterate, test và cái hàm squid này nó cũng tương đương với giống như là cái hàm là if của chúng ta. Thì chúng ta sẽ tìm hiểu từng cái cách làm như sau. Đầu tiên để chúng ta sẽ đếm sử dụng đó là cái hàm map. Hàm map chúng ta sẽ lấy giá trị từ cột B3 đến B, B3 đến B. Sau đó chúng ta sẽ sử dụng hàm lambda để chúng ta gọi tên. Hàm lambda chúng ta đặt tên là y của cái mảng B3 đến B là chúng ta đặt tên là y. Sau đó chúng ta sẽ sử dụng hàm là countif s. Sau đó chúng ta sẽ sử dụng iterate để chúng ta lấy cái mảng của bên từng sheet về. Chúng ta lấy cái tên sheet đó là chúng ta lấy là chúng ta đã đặt tên là y là chúng ta lấy. Sau đó chúng ta lấy cái mảng chúng ta cần trả về đó là C7 đến C100. Sau đó là chúng ta sử dụng cái điều kiện đó là chúng ta lấy x là điều kiện x, chúng ta enter. Chúng ta enter là chúng ta thấy đó là chưa trả về kết quả, là do cái cột B này, cái tên sheet này nó là value là một giá trị, nhưng mà đây chúng ta cần là một chuỗi một test thôi. Như vậy chúng ta cần phải chuyển định dạng A này về test, cái tên sheet này là về test thì chúng ta cần phải chuyển về test. Đó, chúng ta sử dụng cái hàm test để chúng ta chuyển. Sau đó chúng ta enter là chúng ta thấy nó đã trả về kết quả. Chúng ta thấy trả về kết quả, nhưng ở đây nó trả về một kết quả ở một cột là C, nhưng mà ở đây chúng ta muốn là cột từ C2 đến F, cột C đến cột F. Như vậy chúng ta cần phải đủ điều kiện của cái sheet, cái script, cái cột điều kiện if này, if s này. Chúng ta cần phải đủ điều kiện và chúng ta thêm cái, nếu là cái hàm script này, hoặc là chúng ta sử dụng hàm if cũng được. Nếu cái cột C2 đến F2 nó là hiện diện, học viên hiện diện, chúng ta chú ý là chúng ta đánh thì nó là sẽ trả về là x. Còn nếu nó là cái số lượng học viên ván thì nó sẽ trả là về là A. Còn nếu không, nó là số lượng học viên mới thì nó sẽ trả về đó là anh M. Và chúng ta nếu nó cột đó là tổng thì nó sẽ trả về là khớp rộng. Tại vì nếu nó là tổng thì nó sẽ đếm tất cả. Như vậy chúng ta thấy nó là hàm script xong là chúng ta enter, nó vẫn trả về như vậy. Tuy nhiên tại vì hàm script này nó là từ C2 đến F2, như vậy nó là một mảng, thì như vậy chúng ta cần phải sử dụng công thức mảng thì nó mới trả về đúng. Công thức mảng này chúng ta có thể thay bằng cái hàm index nó vẫn được. Ở đây chúng ta thay bằng
Amride Formula là bảng hàm index thì nó vẫn trả về mảng giống như vậy. Đó, chúng ta thêm ở đây, tôi thấy thêm là cột B này, tôi thêm true full, mục đích là nó sẽ loại bỏ các dòng trống bằng 3, nó sẽ loại bỏ dòng trống. Như vậy chúng ta đã xong cái kết quả của cái bài hôm nay. Thì một lần nữa xin cảm ơn các bạn có thể tải vào cái sheet link file và chúng ta quét mã QR code để chúng ta tải cái file này về chúng ta tham khảo và tìm hiểu. Thì một lần nữa xin cảm ơn các bạn đã theo dõi cái video này. Nếu các bạn thấy hay, các bạn like, subscribe và chia sẻ cho mọi người cùng theo dõi. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều.